Chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Nhịp sống nước Nga DT. Chúc các bạn một ngày vui vẻ. Các bạn thân mến, sau khi biểu tình và bạo loạn diễn ra liên tục và khắp nơi ở Belarus, hẳn sẽ nhiều người cho rằng ông Lukashenko sẽ không trụ được vì không thấy Nga và Tổng thống Putin lên tiếng. Sau sự kiện này, càng làm cho chúng ta khâm phục những giai đoạn im lặng của Tổng thống Nga Putin. Đó là lúc ông đang chuẩn bị tung ra những nước cờ bí hiểm nào đó mà không ai đoán được. Chúng ta chỉ có thể biết được khi ván cờ kết thúc. Cụ thể ở Belarus, hai cú bẻ lái điệu nghệ đã làm cho Mỹ và phương Tây bất ngờ choáng váng và chấp nhận thua cuộc. Lấy nhậm chức Tổng thống Lukashenko là một động thái chính trị thành công tuyệt vời của chính quyền Belarus. Trong đó người chơi cờ lại là Tổng thống Nga Putin đã khiến cho phương Tây vào thế bất ngờ và choáng váng. Tổng thống Lukashenko, người cầm quyền từ năm 1994, tái cử lần thứ 6 sau cuộc bỏ phiếu ngày 9 tháng 8 năm 2020. Phe đối lập, những người phản đối và các nhà quan sát độc lập cho rằng cuộc bỏ phiếu này đã xảy ra gian lận. Kết quả bầu cử chính thức cho thấy ông Lukashenko thắng đối thủ khi đạt 80,1% phiếu bầu và ông sẽ tiếp tục kéo dài chuỗi thời gian làm tổng thống Belarus trong 30 năm. Đối thủ của ông, bà Sviatlana Tikhanovskaya, là một giáo viên, chỉ nhận được 10,12 sự ủng hộ. Tuy nhiên bà Tikhanovskaya khẳng định ở những nơi lá phiếu được kiểm đếm đúng cách, bà giành được sự ủng hộ từ 60 đến 70%. Hiện bà đang ở Ljubljana và kêu gọi người dân trong nước tổ chức các cuộc biểu tình ôn hòa ở các thành phố lớn của Belarus để phản đối cái mà bà gọi là cuộc tầm máu của chính quyền đối với người biểu tình phản đối kết quả bầu cử. Tuyên bố tái đắc cử của ông Lukashenko đã bùng nổ các cuộc biểu tình lớn nhất trong nhiều năm qua ở Belarus. Hơn 6.700 người biểu tình đã bị bắt giữ, hàng trăm người bị thương. Ngày 15 tháng 8 năm 2020, hàng ngàn người biểu tình tiếp tục đổ ra đường ở thủ đô Minsk theo lời kêu gọi của phe đối lập. Ông Lukashenko tố cáo các thế lực nước ngoài đã can thiệp vào Belarus và nhiều người tham gia biểu tình từng là tội phạm hoặc đang thất nghiệp. Theo hãng thông tấn nhà nước Benta, Tổng thống Lukashenko bác bỏ khả năng nhờ đến trung gian quốc tế hòa giải do Ba Lan và hai nước Baltic là Latvia và Lithuania đề xuất. Phe đối lập thua cuộc được sự hậu thuẫn của phương Tây mà Ba Lan, Latvia là người chơi chính. Bắt đầu từ ngày 9 tháng 8 đã triển khai một cuộc cách mạng màu kiểu Maidan của Ukraine tại Belarus để lật đổ Lukashenko và chính quyền của ông. Cuộc gọi điện đến Putin. 3 ngày đầu, chiến dịch diễn ra rất suôn sẻ. Theo đúng kế hoạch của phương Tây, ông Lukashenko đã bối rối, tê liệt ý chí và quá bất ngờ. Không tin vào mắt mình khi không ít đối tác bạn bè lâu nay đã hạ mặt nạ hét to Lukashenko must go. Trước tình thế ngàn cân treo sợi tóc, Tổng thống Lukashenko đã nghĩ ngay đến Nga và kêu cứu Tổng thống Putin. Để cho Lukashenko biết thế nào là đợi chờ, 6 tiếng sau ông Putin mới trả lời, cùng với một tuyên bố rất nhẹ nhàng nhưng khiến cho phương Tây phải ngồi xuống lắng nghe. Nước ngoài không ai được can thiệp vào tình hình Belarus, Nga sẽ thực hiện nghĩa vụ của mình theo CSTO. Sau cuộc điện đàm, ông Lukashenko đã bình tĩnh trở lại, lúc này chỉ nhìn về Moscow và ngay lập tức ra lệnh đóng cửa biên giới với các nước thuộc EU như Litva, Ba Lan và Ukraine, đồng thời ra lệnh chuyển một lữ đoàn dù từ Vitebsk đến biên giới và đặt quân đội vào tình trạng sẵn sàng chiến đấu cao trong nước bằng các biện pháp khéo léo dẹp dần các cuộc biểu tình, vân vân. Đây được coi là cú bẻ lái thứ nhất, nhanh, dứt khoát, đúng lúc, đã cứu cho Belarus tránh khỏi một Maidan Ukraine, cứu được ông nhà độc tài được phương Tây gán cho khỏi thảm cảnh của Yanukovych và cũng có thể như độc tài Gaddafi của Libya. Cú bẻ lái thứ nhất này, chúng ta không đi sâu vào các tình huống diễn biến cụ thể vì đã biết, mà chúng ta quan tâm đến cú bẻ lái thứ hai rất điệu nghệ và lý thú. Nhậm chức Tổng thống Belarus của Lukashenko. Theo kế hoạch thông thường thì vào ngày 5 tháng 11 năm 2020, ông Lukashenko mới làm lễ đăng quang nhậm chức Tổng thống. Như vậy còn ít nhất 30 ngày nữa, ông mới bàn giao chức vụ Tổng thống cho chính mình. Tuy nhiên, không chờ đến ngày đó, vào ngày 23 tháng 9 năm 2020, Lukashenko đã bất ngờ tổ chức lễ nhậm chức. Đây là một nước cờ cao tay và điêu luyện của Tổng thống Nga Putin đã làm hạ gục hoàn toàn kịch bản của phương Tây và EU. Lễ nhậm chức Tổng thống Belarus của ông Lukashenko diễn ra với 700 quan khách chính phủ theo đúng trình tự mọi thủ tục, nhưng diễn ra trong bí mật, tức là không công khai cho dân chúng và các khách mời từ đại sứ quán các nước. Quả thật, lễ nhậm chức Tổng thống của ông Lukashenko đã gây bất ngờ lớn, khiến cho cả thế giới choáng váng. EU và phe đối lập thì cho rằng đây là bằng chứng cho thấy sự yếu kém và sợ hãi trước người dân của ông Lukashenko. Nhưng trên thực tế, đây là một động thái thủ đoạn chính trị thành công tuyệt vời của chính quyền Belarus sau một loạt những sai lầm trước đây. Đầu tiên nói về EU, cho đến hiện nay, mặc dù phe đối lập Ba Lan, Litva, Ukraine vân vân kêu gọi EU trừng phạt Lukashenko, nhưng EU không thể vì Cộng hòa Ship phản đối. Cộng hòa Ship chỉ bỏ phiếu khi EU ra những đòn trừng phạt với Thổ Nhĩ Kỳ, nhưng EU không dám vì sợ Thổ Nhĩ Kỳ sẽ hoàn toàn theo Nga thì còn nguy hiểm hơn cả Belarus theo Nga. Trong khi đó một số quốc gia EU còn hy vọng Lukashenko vẫn thực hiện chính sách đa phương, vì tại Sochi chưa thấy công bố các văn kiện về sự hội nhập sâu rộng Nga-Belarus. Các văn kiện này Nga-Belarus có thể không công bố. Vì thế nếu trừng phạt quá sớm thì càng khiến cho ông Lukashenko càng ngả về Nga hơn, cho nên phải sau ngày 5 tháng 11, sau khi ông Lukashenko chính thức hết nhiệm kỳ, lúc đó sẽ quyết định công nhận hay không, trừng phạt hay không, vẫn chưa muộn.
Nhưng ông Lukashenko thực sự đang muốn buộc EU phải đưa ra quyết định cuối cùng về các biện pháp trừng phạt đối với Belarus không phải sau ngày 5 tháng 11. Bởi vì sau ngày 5 tháng 11, khi EU giải quyết các vấn đề với ship thì sự bí ẩn và giá trị của chính ông giảm mạnh. Lúc đó EU sẽ có đủ điều kiện để ra tay. Vào ngày 24-25 tháng 9, hội nghị thượng đỉnh EU sẽ được tổ chức. Thì ngày 23 tháng 9, ông Lukashenko làm lễ nhậm chức đã khiến cho EU không trừng phạt được vì ship phủ quyết và cũng chưa có kế hoạch chống lại vì quá bất ngờ. Ông Lukashenko theo thông lệ mới làm lễ nhậm chức. Tiếp theo nói về lực lượng đối lập, rõ ràng là họ đã soạn thảo một kế hoạch cho ngày 5 tháng 11 rất tỉ mỉ mà không ai có thể nghi ngờ gì về điều này. Phe đối lập thực sự hy vọng vào một lễ nhậm chức không phải vì lệnh trừng phạt của châu Âu mà vì một lý do chính đáng, theo đó có thể tập hợp dân chúng và làm cho cuộc đấu tranh trở nên thiêng liêng. Ví dụ, để đưa cuộc biểu tình trở thành những cuộc tàn sát hàng loạt với các nạn nhân, liên kết sự nhậm chức của Lukashenko với sự đổ máu và để tạo ra trên cơ sở kết nối này một số loại tổ chức biểu tình với quy mô lớn. Vậy mà, ông Lukashenko đã làm nhầm lẫn các quân bài của đối thủ. Ông không cho họ thời gian để xoay chuyển tình thế, tập hợp lực lượng, chuẩn bị cho dân chúng về tư tưởng, về biểu ngữ và viết lời hô hào, vân vân. Vào ngày 23 tháng 9, trong bầu không khí bí mật, ông đã tổ chức lễ nhậm chức của riêng mình trong một vòng tròn hẹp nhưng tuân thủ thủ tục. Thế giới và người dân Belarus đã biết về nó sau khi sự việc đã xảy ra từ một thông báo trên đài truyền hình Belarus. Đây là cú bẻ lái thứ hai, cực kỳ điều nghệ. Việc tổ chức lễ nhậm chức trước thời hạn 30 ngày bất ngờ bí mật, ông Lukashenko không chỉ tước bỏ sự phản đối ngày thiêng liêng của phe đối lập mà còn khiến cho lễ nhậm chức của mình trở nên không đổ máu. Lukashenko đã làm cháy giáo án, buộc tất cả các đối thủ của mình phải cực đoan hóa cuộc biểu tình để tạo cho nó những ý nghĩa khác nhau. Nhưng vì điều này họ đã mất đi cơ hội và mất đi lý do để huy động lực lượng. Vẫn có hàng chục nghìn người tiếp tục xuống đường ở Minsk và các thành phố lớn khác, nhưng số lượng ngày càng giảm. Họ đi lang thang qua lại không mục đích, không làm cho Lukashenko sợ hãi, buộc ông phải chạy trốn đến Rostov của Nga. Trò hề bất hợp pháp, không làm câm lặng những con người dũng cảm Belarus, vân vân, là những tiếng la lối từ phe đối lập và ông chủ của họ từ nước ngoài. Nhưng bất luận thế nào thì đồng chí Lukashenko cũng đã nhậm chức tổng thống Belarus cho đến năm 2024. Với những quyết định của đương kim tổng thống Lukashenko đóng cửa biên giới với Ba Lan, Litva, Ukraine, ra lệnh trả đũa các đòn trừng phạt mà các quốc gia này đi trước EU, đã khiến cho các quốc gia trên có một nhận thức chung sai lầm, vội vàng, đặt cược quá lớn vào một ván bài mà chưa đủ tỉnh táo, bản lĩnh và trình độ để chơi. Tại Trung Đông có bố già Erdogan, thì tại khu vực Baltic này cũng có một cha già Lukashenko mà độ thâm thúy, thủ đoạn cũng không kém, và đứng đằng sau là ông chủ điện Kremlin lão luyện về chính trị, bình tĩnh, quyết đoán và ra tay đúng thời điểm. Các bạn thân mến, chúng tôi xin khép lại video tại đây. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Xin hãy ấn like, ấn chuông, ấn đăng ký để xem được các video mới nhất. Xin trân trọng cảm ơn.